duyên trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kia những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết quyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết uyên ương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đây đã làm cho đôi trái tim của đôi bạn trẻ Đức Thịnh và Kim Tuyền rung lên theo một nhịp đập lạ thường. Trong suốt thời gian tìm hiểu và yêu nhau, chính sự trung thực và lòng trung thủy đã đưa họ về bên nhau mãi mãi. Và sau một thời gian tìm hiểu và yêu nhau, được sự vun vén và tác hợp của cha mẹ đôi bên, thì gia đình nam nữ chủ hôn của chúng tôi ngày hôm nay đã chọn ngày 27 tháng 3 âm lịch nhằm ngày 26 tháng 3 dương lịch năm 2022 là ngày lành tháng tốt cho đôi bạn trẻ được kết tóc xe duyên nên nghĩa vợ chồng. Và những cánh tiệp hồng do nam chủ hôn của chúng tôi ông Võ Hồng Vũ gửi đến cho tất cả quý vị là đúng vào lúc 9 giờ. Và ngay giờ phút này đây, tôi xin được long trọng tuyên bố với lễ tân hôn của chú rể Đức Thịnh sinh viên cùng cô dâu Kim Tiên xin được bàn phép bắt đầu. Và ngay giờ phút này đây, tôi xin mời quý vị hãy hướng mắt về phía sân lễ và dành một tràng pháo tay thật lớn tới đông nhiệt để cùng chào đón sự hiện diện của hai nhân vật chính bữa tiệc trong buổi sáng ngày hôm nay. Và bây giờ tôi xin mời chú rể Đức Thịnh sinh viên cùng cô dâu Kim Tiền cùng nhau tay trong tay tiến về lễ đài hạnh phúc. Từ nay muôn vạn nẻo đường, tay lại cầm tay và sát vai, nhịp bước lấy tiếng đàn mộng ảo, ta cùng nhau say đắm mộng tương lai. Một tràng pháo tay thật lớn tên đồng nhiệt để cùng chào đón sự hiện diện của hai nhân vật chính rạng ngời nhất, hạnh phúc nhất của chúng ta trong buổi sáng ngày hôm nay đi quý vị ơi. Và tất cả cũng xin
được phép thay mặt cho gia đình nam triệu hôn của chúng tôi ngày hôm nay, xin chân thành gửi lời cảm ơn đến toàn thể tất cả quý vị đã không quản ngại ngần từ xa xa xôi bớt chút thời gian quý báu của mình để đến chung vui buổi tiệc trong buổi sáng ngày hôm nay. Và trong lúc chiêu đãi có sơ suất gì nho nhỏ, cảm ơn quý vị lượng tình bỏ qua cho, xin cảm ơn rất nhiều. Và ngay giờ phút này đây, mọi nhân vật chính của chúng tôi đã có mặt đông đủ ngay tại sân lễ này. Cho phép của dâu chú rể sẽ được gửi đến toàn thể tất cả quý vị lời gửi chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành, lời chào trân trọng nha. Chúng đôi ngày dịu dàng gọi tình lên môi, em bên anh đâu làm đôi môi. Ngày dịu dàng chúng đôi, em bên anh chưa vang thu dài. Ngày dịu dàng mình chỉ cần nhau thôi. Em bên anh đâu. Và ngay bây giờ xin mời cô dâu chú rể cùng tiến về phía tháp ly để cùng nhau tiến hành nghi thức khai rượu. Am I just another guy? Oh, yeah, yeah. I love you more than I can say. I love you twice as much tomorrow. Oh, oh, love you more than I can say. Vâng, kính thưa quý vị, trang trời Sapa đầu tiên đã tượng trưng cho sự chiến thắng của chú rể Đức Thịnh và cô dâu Kiều Tiền của chúng ta trong buổi sáng ngày hôm nay. Họ đã cùng nhau vượt qua những thử thách, những khó khăn trong cuộc sống. Và ngày hôm nay họ đã chính thức cùng nhau tay trong tay đứng lên bục vinh quang của tình yêu và rót chai rượu sâm banh đầu tiên từ tượng trưng cho nền tảng của hạnh phúc. Tôi xin mời cô dâu chú rể cùng khui tiếp chai rượu thứ hai. Rượu đau chưa uống đã say, rượu tình chưa nhắm mà say suốt đời. Cùng nhau rót chén rượu mừng, dẫu cay dẫu nhạt xin đừng quên nhau. Trăm năm dẫu bạc mái đầu, nhớ câu giao hợp tâm đầu hôm nay. Giờ phút này đây, tôi xin mời quý vị cùng hướng mắt vào phía sân lễ và chào đón tham gia hai họ của chúng tôi ngày hôm nay. Về phía họ nhà trai, tôi xin được trân trọng kính mời ông Võ Hồng Vũ và bà Nhâm Thị Mỹ Trang là song thân của chú rể Đức Thịnh trong buổi sáng ngày hôm nay. Xin mời ông bà cùng tiến về phía sân lễ. Và đồng hành cùng họ nhà trai, tôi xin được xin kính mời bà Nguyễn Thị Mỹ Hạnh là song thân của cô dâu Kim Tiền trong buổi sáng ngày hôm nay. Xin mời bà cùng tiến về phía sân lễ. Con bao năm vất vả chỉ mong sao cho con mình thành đạt nên vợ nên chồng, đó là niềm vui niềm hạnh phúc của các bậc làm cha và làm mẹ. Và ngay bây giờ xin mời cô dâu chú rể cùng nâng những ly rượu hiếu rượu tình đến đấng sinh thành phù mẫu đôi bên, trước tiên là dâng lên cho ba mẹ chồng của mình. Uống nước nhớ ở dưới anh, cái ly ở dưới làm con phải vô, chưa? Yêu chưa? Em rượu mừng tràn đầy hạnh phúc, rượu hồng chúc phúc mẹ cha, vì con cha mẹ chóng già, ơn sâu nghĩa nặng như là biển đông. Rồi giữ ly giùm con luôn. Và xin mời cô dâu chú rể cùng nâng ly đến đấng sinh thành hội nhà gái. Trời ai nợ biển đông, nuôi con ai nợ kể công tháng ngày. Chén rượu ngày hôm nay chúng con xin dâng lên cha mẹ, cũng như bắt đầu từ ngày hôm nay chúng con xin nguyện được làm dâu hiền và rể thảo. Và bây giờ xin mời cô dâu chú rể cùng nâng ly lên và chéo tay nhau nhắm ly rượu giao bôi trong ngày hạnh phúc. Uống nước nhớ nguồn.
Và mời quý vị ơi, cùng 9 giây phút này đây thì gia đình chúng tôi xin mời quý vị hãy rót tận đây những ly bia cũng như những ly nước ngọt của mình để cùng nâng ly lên và chúc mừng cho đôi bạn trẻ Đức Thịnh và Kim Tuyền của chúng ta ngày hôm nay đã chính thức lên vào nên chồng với tôi không ạ? 1, 2, 3. Vô cấm phần cấm ta chúc mừng cô dâu mới. Vô cấm phần cấm ta chúc mừng chú rể hoàng. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. 1, 2, 3, vô. Và bây giờ tôi xin mời hai bên gia đình cùng tiến tới phía trước một bước, chạm ly nhau một cái để kết chặt tình thông gia hơn nữa. Và kể từ ngày hôm nay, hai gia đình đã chính thức trở nên là một. Tôi xin chúc cho tình thông gia hai bên gia đình ngày càng gắn bó thắt chặt keo sơn. Hôm nay xin mời chúc bài tình trong một khắc nghĩa dài trăm năm. Cưới nhà quê xứng danh miệt vườn, lòng nôn nao nhất định tới năm sau. Đám cưới tụi mình cũng thiền là linh. Và nghi thức chương trời cũng đã xong. Xin hỏi xin mời hai bên gia đình cùng trở về phía ban tiệc để tiếp đón những vị khách quý của mình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui. Đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông tư ông cười rất tươi. Và ngày hôm nay trong ngày vui thì cô Út của chú rể có một phần quà nho nhỏ gửi đến cho cô dâu chú rể để cùng làm món quà chúc mừng cho anh chị trong ngày hạnh phúc. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan. Bà với ông từ giờ chính thức được làm xui giờ đó. 1, 2, 3, vô. 1, 2, 3, vô. Vô cấm phần cấm ta chúc mừng cô dâu mới. Vô cấm phần cấm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Và bây giờ xin mời cô dâu chú rể cùng tiến về phía chiếc bánh kem để cùng nhau tiến hành nghi thức cắt bánh. Tay bưng để chén muối gừng, gừng cay muối mặn xin đừng quên nhau. Bánh này vỏ trắng ruột hồng, tấm lòng son sắt giữa mình với ta. Bánh này xin được cắt ra sáng như trăng sáng giữa ta với mình. Và ta thảo cũng xin được phép thay mặt cho toàn thể tất cả quý vị ở đây mà gửi đến cô dâu chú rể một lời nhắn nhủ rằng: thương nhau dấu bệ chẳng nề, dẫu trăm chỗ lệch cũng kê cho bằng. Chẳng quyết thì đắp cho tròn chữ nghĩa trường tình trăm năm. Và bây giờ xin mời cô dâu chú rể cùng chia ngọt sẻ bùi trong ngày hạnh phúc. Miếng trầu nên nghĩa phù thê, mẹ cha đã định em về với anh. Hết rồi áo tím áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Và bây giờ xin mời cô dâu chú rể cùng trở về phía giữa sân khấu. Sẽ có một cuộc phỏng vấn nho nhỏ với chú rể. Từ lúc mình tìm hiểu và yêu cô dâu cho đến ngày hôm nay, đã hôn lần nào cho chú rể? Ít nhiều khai thật nha. Một lần ạ. Một lần. Rồi, có hôn nhưng mà hôn ở đâu thì tôi không biết. Và ngày hôm nay ngay tại sân khấu này, chú rể có thể hôn cô dâu với một nụ hôn thật ngọt ngào, thật nồng cháy lên được không ạ? Ok. Rồi, xin mời chú rể cùng quay về phía cô dâu 37 độ 5. Cô dâu quay với chú rể 35 độ 7, tay ôm chặt vô nha. Rồi, đếm tới 3 mới được hôn nha, đếm sai là làm lại đó nha. 1, 2, hết rồi, hồi hộp không? 3, chúc mừng hạnh phúc. Khi thời gian như những tiếng bài, và bắt đầu cũng xin đi bán tập hợp cho ông và các cháu thành toàn. Xin chúc cho chị trăm năm hạnh phúc, sắc cả mở huyện Long Phùng Hòa Vân. Đắm say vì một đôi môi, cho dù mai vẫn nỗi sao rời, trái tim này cũng chỉ muốn.
một lời. Dù phải chiều trầm luôn muôn nghìn kia, vẫn yêu một mình em thôi. Và nghi thức chương trình cũng đã xong. Thưa Thảo, xin mời anh chị cùng trở về phía bàn tiệc để tiếp đón những vị khách quý của mình. Em ơi anh muốn nói là anh yêu em không bao giờ dối trá. Ta bên nhau dù có ở nhà lá, yêu thì nhất mình là sức gần nhau. Thông gia cho ta gần nhau, bao đức giả cũng luôn có nhau. Thầy bói phán rồi mình đang có tháng, rồi mình lên xe bom nhìn nhau tới sáng. Ở nhà lá mình có nhiều hoa, ta bên nhau đi cùng nhau hát ca. Đủ ba má rồi ta cùng nhảy được cha cha cha. Thưa má thưa ba, em muốn dắt anh đi về nhà. Lên ngôi lương duyên đem cho cao nhà em ghé qua. Hai chữ thông gia cho chúng ta kết duyên thành đôi. Thiệp hồng du quy thầy coi phán giờ lành đến rồi. Em hứa với anh sẽ cố gắng chăm lo mà ngàn. Em rất thương anh, ba mẹ anh không cần lo lắng. Vất vả bao năm nhưng lòng em chẳng thấy khó khăn. Để thằng con em nó chờ đợi sẽ không nhọc nhằn. Giờ trong tình nghĩa trước sau, giàu nghèo ta luôn có nhau. Cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong ta sẽ đông nhiều con cháu. Chẳng cần những thứ cao sang gì, hạnh phúc nên ta chẳng mang. Một nhà vui lắm anh ơi, một tấc liệu tranh có rất nhiều ngàn. Giàu nghèo ta luôn có nhau, cuộc đời cần có chi đâu, chỉ mong